tình đạo Phật chim lòng quyết sầu. Không để thân câm cố hồng trần, tự làm chủ khẩu ý thân, không cho tham ác ngu đần sanh ra. Tình đạo Phật giúp ta thành Phật, người tu nên bồi đắp cho cao. Lấp bằng hố thẩm trần lao, và khai đại lộ tiếng vào Như Lai. Tình đạo Phật muốn ai cũng Phật, tin rằng ai tu được cũng thành Phật. Xưa thì cũng chúng sanh giác được là danh Phật Đà. Tình đạo Phật nhà nhà nên tập, không khí vui tràn ngập gia đình. Cũng làm sáng tỏ nhân sinh được thông, lúc sống được minh lúc tàn. Tình đạo Phật phá tan ngã chấp, chẳng trước tâm không sắc sắc không. Từ bi hỷ xả một lòng, dùng thuyền bát nhã đục sống cứu đời. Tình đạo Phật không rời gốc đạo, lấy nhân từ hiếu thảo dung bồi. Khó làm mấy cũng không thôi, cố dung bồi mãi đến hồi trái bông. Tình đạo Phật có trồng có hương, khuyên người đời tin tưởng chắc đi. Giữ lòng chân chánh tu trì, đạo màu sẽ được đáp mi lòng mình. Tình đạo Phật tự bình tâm loạn, sông chánh chân phán đoán chánh chân. Một lòng lấp mạng tu thân mình, cùng người quyết nghiệp trần dẹp xong. Tình đạo Phật lấy lòng thấy Phật, không phải riêng lấy mắt hữu vi. Lấy lòng để thấy từ bi, lấy lòng để có tương tri với lòng. Tình đạo Phật đời thông đạo cảm, chân khuyên tìm giả tạm khuyên xa. Gây tình thân khắp người ta, mở đường tính đổ giữa nhà muôn dân. Tình đạo Phật mượn thân lập đạo, không vì thân để tạo lỗi lầm. Đạo siêu thân dũng là mầm, thân là thuyền để biển trần lướt qua. Tình đạo Phật cho là thân già, nhưng mà không hành hạ sát thân. Nên hư do ở tâm thần, chứ thân xác chỉ là phần tay sai. Tình đạo Phật biết ai cũng chết, tuy nhiên không khinh miệt một ai. Cố làm ai cũng sống dai, chỉ cho người cách khỏi đại trần gian. Tình đạo Phật đời càng thấy mộng, càng thương đời càng đóng từ tâm. Quyết làm hết kiếp u trầm, hết đem thân sống làm mầm tội nhớ. Tình đạo Phật không chờ chết đến, không chết vì những chuyện bất lành. Tìm không chết lúc còn sanh, lựa làm những việc chết thanh nhãn hồn. Tình đạo Phật rất tôn kính Phật, kính Phật bao thì giúp người bao. Giúp người là việc đạo màu, giết người không giúp Phật nào chứng cho.
tình đạo Phật muốn to đạo hòa, sự độ đời lòng giá phải to. Độ đời sống được ấm no, độ đời tâm được đổi cho hiện lành. Tình đạo Phật đạo hành khắp châu, tu tự do tế độ tự do, đáng lo thì cứ việc lo, đáng làm thì cứ làm cho công thành. Tình đạo Phật chẳng ganh phú quý, không buồn rầu khi gặp nghèo nàn. Bận cùng hay việc giàu sang, chẳng làm cho chí mình toan đổi dời. Tình đạo Phật muốn đời toàn thiên, không muốn ai có chuyện bất lành. Muốn người cùng giúp sống sanh, muốn người cùng giải sâu thành thế gian. Tình đạo Phật trước bàn tam bảo, không nguyện cầu đắc đạo riêng thân, mà cầu cho khắp muôn dân sống tai nạn khỏi thoát thần thức siêu. Tình đạo Phật chẳng chịu tánh ác, tánh ác sanh tìm cách diệt ngay. Ác không những hại mình đây, mà còn khiến kẻ ác khác lấy chịu sầu. Tình đạo Phật có đâu riêng phước, thường muốn người cùng được phước chung. Không bao giờ nỡ hành hung, cũng không hề muốn thung dung một mình. Tình đạo Phật khi sanh y quay, biết mình chưa khỏi cái mê si. Mê si nếu chẳng diệt đi, thì là trí huệ làm gì sanh ra. Tình đạo Phật khiến ma theo Phật, không để ma diều dắt Phật theo. Tánh ma là mối nguy nghèo, dứt đi không để cho đeo theo mình. Tình đạo Phật nhờ tinh nhân hòa, sự ác gian tất cả đeo chừa. Viết lành cố gắng sớm trưa, niệm tà chẳng để dây dưa trong lòng. Tình đạo Phật tâm không bỏ luôn, cũng không cho phí uổng thời gian. Ruộng lòng hôm sớm lo toan, để cho khi đến mùa màng nở bông. Tình đạo Phật qua sông mê khổ, không phải dùng thuyền gỗ thế gian, mà dùng chiếc bát nhã thuyền thiếu. Thuyền bát nhã khó sang tới bờ. Tình đạo Phật phụng thờ Đức Phật, chẳng phải cầu lợi lộc công danh. Chỉ cầu khỏi nghiệp tử sanh, và cầu học cây gương lành đại bi. Tình đạo Phật quy y với Phật, nhưng tu hành đạo đức với người. Lấy lời Phật dạy tốt tươi, đem ra đối xử với người trần gian. Tình đạo Phật ngoài bàn thờ Phật, còn đem thờ trong tất lòng mình. Đi đâu hạnh Phật cũng dình, ở đâu lời Phật cung tin lo làm. Tình đạo Phật thân phàm chẳng liên, mượn phàm thân để tiễn người đời. Khi đưa khách được tới nơi, lúc nào cũng sẵn sàng rời phàm thân. Tình đạo Phật thoát
chân là cõi, từ bi là đường lối phải đi. Thoát trần lạc mà thiếu từ bi thì trần ấy chẳng thể gì thoát ra. Tình đạo Phật phải là đại đồ, thân thích hay hèm ố cũng thương. Tùy người đổ có nhiều phương, phương nào cũng dẫn về đường từ bi tình đạo Phật. Chẳng gì hơn Phật, hạnh Phật làm và đức Phật cao. Làm như Phật hết khổ lao, thân tuy ở thế hồn vào Tây Phương. Tình đạo Phật khó lường sức rộng, rộng thương đời, rộng công hiến đời, ngày nào còn mấy tất hơi. Còn làm sáng suốt thành thơi cho người, tình đạo Phật cho đời thanh tịnh. Thanh tịnh luôn ngoại cảnh nội tâm, tâm thanh tịnh Phật lai tầm, cảnh thanh tịnh niết bàn nằm thế gian. Tình đạo Phật ngày càng kêu mày, kêu cho người trở lại đường lành. Đổi đời ô trượt ra thành sông, không để mất tâm linh con người. Tình đạo Phật cho tươi giống Phật, giống Phật không để một trong đời. Đời càng bùng trinh tanh hôi, càng làm giống Phật đâm chồi thêm cao. Tình đau Phật người đau biết xót, người khổ không để mắt lạnh lùng. Theo đường chư Phật đã dùng, càng tu càng phải sống chung với đời. Tình đạo Phật muốn người tu cả, muốn ai tu Phật qua cũng thành. Vì lòng muốn độ chúng sanh nên cần gần gũi xung quanh mọi người. Tình đạo Phật lấy vui thay khổ, đem niết bàn thay chỗ tự sanh. Đó là tất cả tâm thành, đó là mục đích việc lành việc tu. Tình đạo Phật hòa thu nhỏ lại, đem phước làm quảng đại thêm ra. Ráng tu với khắp người ta, không tu với Phật trên tòa làm chi. Tình đạo Phật càng ghi nhớ Phật, càng tăng thêm công việc giúp người. Giúp người cùng sống cùng vui, giúp người cùng thoát đời phàm gian. Tình đạo Phật sắc gan giam di, đời khó làm cho chi mẹ khờn. Quyết lòng tu vẹn tư ân, nguyện hành bát chánh đạo phần cho sống. Tình đạo Phật xoay lòng chẳng ngớt, xoay lòng cho thâu tốt Phật đài. Xoay cho thấy tánh bổn lai, xoay cho tan hết gốc mây hồng trần. Tình đạo Phật cả thân tâm đạo, đạo không cầu phước bao thế gian. Chỉ cầu chứng quả niết bàn, ngoài dòng sanh tử khổ nan trần ai. Tình đạo Phật tâm khai đạo ngộ, tự do trên con lỗ tự sanh. Muốn đi ai chẳng cấm mình, muốn về cũng khỏi phải trình với ai. Tình đạo Phật tự sai tự tình, ngoại vật đều là cảnh phủ thôi. Tự mình phải biết
tính hội thì cơn ác mộng trong người mới tan. Tình đau Phật muôn ngàn trở đau, sự vật nào cũng giáo được mình quán tu đến lúc tinh minh. Làng mây tiếng sóng đều sinh Bồ Đề, tình đau Phật trồng quê cõi Phật. Nhưng bọn dung phân nước tại trần quê tươi hoặc yêu nửa chừng. Gió tâm động tình gió thân giữ lành, tình đạo Phật tu hành công đức. Công đức không tự đắc tự cao, tâm không dị ngã điều nào vui. Đem công đức hiến vào chúng sanh, tình đạo Phật không đành ích kỷ. Sống cho người, đạo lý cho người, những điều màu nhiệm tốt tươi không riêng mình. Hưởng cho người hưởng chung, tình đạo Phật sống dùng tánh Phật. Không dùng tâm phàm tục cho đời, cho đời Phật tánh là vui, cho đời phàm tánh là đời buồn đau. Tình đau Phật máu đầu biết tiết, không muốn ai nợ giết hại ai. Muốn người cùng sống lâu dài, muốn người cùng được mỗi ngày bình an. Tình đau Phật thế gian thương cả, thương thế gian tạm giả như nhau. Tạm gây thêm tạm nở nào, biết đời là tạm nên giao lòng thương. Tình đạo Phật thiện lương xử thế, giải hòa nhau tương tế lẫn nhau. Cho nhau lời lẽ ngọt ngào, cho nhau công việc thánh cao êm đềm. Tình đạo Phật khuyên tìm phúc lạc, không khuyên người kiếm các khốn nạn. Khuyên cùng giúp được sống an, khuyên cùng giúp mở thông đàn siêu sanh. Tình đạo Phật muốn lành khắp chung, muôn thế gian đâu cũng được vui. Muốn đem phước huệ cho người, muốn tan đau khổ cho đời mà tu. Tình đạo Phật tu chu đáo phần, tu không làm nhớ bẩn đạo màu. Tu không riêng của mình đâu, mà tu của khắp hoàn cầu chúng sanh. Tình đạo Phật mình lành chưa toại, muôn cho người lành giới mới ưng. Phước không muốn có riêng thân, mà là muốn phước toàn dân cho đồng. Tình đạo Phật trong lòng hướng Phật, ngoài nhắm vào hạnh phúc cho người. Cho người hết khổ được vui, vui đời hiện tại, vui đời vị lai. Tình đạo Phật diêm đài lấp ngò, quyết khai thông Phật lộ cho đời. Từ bi chẳng phải nói chơi, mà từ bi thực hành nơi hồng trần. Tình đạo Phật muốn dân đều tình, trong cõi mê mà tánh không mê. Phật gia biết kiếm đường về tự thân, biết phát Bồ Đề chân tâm. Tình đạo Phật muôn năm chẳng lạc, vẫn đầy lòng tự giác giác tha. Tự tìm tâm Phật cho ra, chỉ tâm Phật để người ta cùng tìm. Tình đạo Phật trang nghiêm tử phần, luôn tưởng mình trước
cảnh Phật đài trong lòng chẳng dám tà tây ngôn hành chẳng dám để trây chúa đời. Tình đạo Phật thời thời nhớ Phật, nhớ Phật bao đạo đức gìn bao. Tánh lành chẳng ngớt dồi trao, việc lành chẳng ngớt giúp vào thập phương. Tình đạo Phật bình thường dẫn đạo, lúc nguy cơ cũng hảo tâm tu. Đạo tâm chẳng để mờ lu, thời bình thời loạn dẫn tu đồng đều. Tình đạo Phật cứ kêu theo Phật, người nghe hay không mặc ý người. Con đường Phật pháp tốt tươi, cố kêu cho khắp người đời cùng đi. Tình đạo Phật hàng vi dẫn Phật, được giàu sang đạo pháp càng lo. Lo tu phước đức thêm to, lo thân giải thoát kịp đò âm dương. Tình đạo Phật lòng thương tuy rộng, nhưng mà không cảm động điều ta. Giết mình hay giết người ta đều tà, chẳng chứa lẽ tà không theo. Tình đạo Phật lành gieo giữ bò, giữ lỡ gieo rồi cố nhổ đi. Lành gieo bất luận thời kỳ, giữ trừ bỏ chẳng kể chi ngày giờ. Tình đạo Phật quyền cơ tinh co, nhưng mỗi manh sự đó tại lòng. Tâm thanh quyền bí được thông, tâm ô trượt tức khó trong cơ màu. Tình đạo Phật tu đâu cũng được, vì sự tu ấy thuộc trong tâm. Ở đâu cũng niệm Phật thầm, làm chi đạo đức cũng chấm nơi lòng. Tình đạo Phật bình sông lục tặc, để cửa nhà khỏi gác khỏi canh. Đi đâu cũng khỏi bận tình, muốn làm gì cũng tùy mình tự do. Tình đạo Phật tu cho tận thiền, tu cho không còn chuyện mê lầm. Tu cho tỏ ngộ chân tâm, tu cho tam thế Phật tầm chứng minh. Tình đạo Phật tâm mình ngó lại, thấy suốt qua các cái vọng trần. Tự mình gán lọc lấy thân lọc, cho tâm phát thật trong ngần như gương. Tình đạo Phật thấy sương bụi sang, nghĩ đến điều thiền quán trong lòng. Sương tan do ánh trời nồng, mê tan giống hết do công quán thiền. Tình đạo Phật nhẫn kiên bất bạc, quyết chí tu cho đạt đạo màu. Tu cho thấy Phật ở đâu, tu cho hết lớp dạy ngu trong lòng. Tình đạo Phật muốn thông tất cả, các ngăn che trong giả đều thông. Thông sự có, thông sự không, thông tâm hữu lậu, thông lòng vô minh. Tình đạo Phật xem kinh xét tánh, kinh dạy sao tánh hạnh mình sao. Lấy tâm mình để đó vào tự rèn luyện, những điều nào chưa xong. Tình đạo Phật ngược không trở lại, xuôi cũng không để mái chèo ngơ. Quyết đi cho đến bến bờ, trước kia như thể bây giờ một tâm. Tình đạo Phật chẳng năm bãi y, mỗi người đều nhất
trí toan lo, lạc ban là chốn hẹn hò, không mưu những việc ngao cò phàm phu. Tình đạo Phật chẳng thu hẹp chi, chi mở to vạn lý thiên sơn. Chỉ cho mình với cho nhân, chỉ đem cực lạc thay trần khổ lao. Tình đạo Phật có đâu bó rò, dễ cũng tu mà khó cũng hành tu. Cho địa ngục tan tành há hành cho ba tinh với mình đồng siêu. Tình đạo Phật như điều Phật khuyên, vì chúng sanh mà hiến pháp màu. Khi quyền khi thật bất câu giải mê, người được là đầu mục tiêu. Tình đạo Phật dắt diệu hai mặt, tinh thần vui vật chất cũng vui. Lạc nhàn kiếp sống con người, định an thần thức khi đời mãn chung. Tình đạo Phật tạo khung cảnh thiền, cho thế gian câu chuyện điều hòa. Khiến cho thiện tánh người ta, khiến cho việc nước việc nhà thiện luôn. Tình đạo Phật là nguồn sống đẹp, sống giữa nhau không hẹp lưỡng lòng. Sống không ăn ở bất công, sống không sát hại cũng không gian tà. Tình đạo Phật người ta cùng sống, cùng giúp nhau cùng đóng từ tâm. Cùng nâng đỡ lúc thăng trầm, cùng xây cuộc sống trên mầm đại bi. Tình đạo Phật bất di bất dịch, siêu vô cùng hữu ích vô cùng. Giúp người giải kiếp lao lung, dạch con đường hạnh phúc chung cho đời. Tình đạo Phật tu nơi tâm trí, đạo hành nơi luân lý gần xa. Tu cho tâm tánh sáng ra, đạo hành cho khắp người ta an lành. Tình đạo Phật xét mình đố kè, mình không vui người sẽ không vui. Lấy lương tâm sống với người, thì ai cũng có thể ngồi chung nhau. Tình đạo Phật thân giao đại chung, ai cũng thương ai cũng dắt dìu. Khuyên tu cho nghiệp mê tiêu, khuyên làm nhân đức để siêu thân phàm. Tình đạo Phật nữ nam có thể, nhưng mà khai hay bế tại người. Khai thì sông phúc thác vui, bế thì sông khổ thác chuối a tỳ. Tình đạo Phật người gì cũng được, thật tâm tu Phật rước như nhau. Quý quyền như hạng bần cần lao, được về Phật trước hay sao tại lòng. Tình đạo Phật tình đồng đẳng cả, đạo vô biên Phật quả vô biên. Do lòng mà được thanh tiên không phải tại hẹn hay sang. Tình đạo Phật bằng hàng vẫn được, phú quý càng tu phước tiện hơn. Bằng hay phu cũng là nhân ai cũng có chân tâm màu. Tình đạo Phật người đâu phân cách, chỉ nhắm vào tâm giác hay mê. Giác mê là đại vấn đề, còn ai thì cũng phải nê sát phàm. Tình đạo Phật chẳng làm ai khổ,
khổ của ai cũng đổ cho qua, đó là tâm chi Thích Ca độ tiêu mê khổ ta bà chúng sanh. Tình đạo Phật không ranh không giới, vạn thế không mất mối tình này. Nếu người nào được liên dây, tức là người ấy cũng ngoài giới ranh. Tình đạo Phật tự thanh tịnh ý, tịnh ý mình rõ lý sự người. Gương trong vật có thể soi tâm thanh, người có thể coi tận lòng. Tình đạo Phật rất mong thịnh vượng, để cho đời được hưởng vui tươi. Nếu tình đạo Phật ít người cõi đời, là khổ khiến đời khổ thêm. Tình đạo Phật bỏ êm đời tối, khơi lên cho xã hội sáng ra. Khơi tình đạo Phật hiền hòa, khơi tình của thứ quỷ ma hung tàn. Tình đạo Phật khá toan sớm mở, để quả đời sớm gỡ cho suông. Cứu nhau khỏi cảnh đau buồn, và cho nhau có con đường giảng sanh. Tình đạo Phật ráng dành giúp được, tội sẽ tiêu và phước sẽ tăng. Phước tăng biển khổ sẽ bằng lấp, bằng biển khổ là thân Phật đài. Tình đạo Phật mỗi ngày ráng tập, tập đến khi nào thật Phật tình. Từ bi trong tánh tự sanh, ngày này chứ Phật với mình không xa. Tình đạo Phật trẻ già được cả, nên trao dồi chứ khá bỏ qua. Nếu người muốn khỏi đỏ xa, mầm không tình đạo Phật là khó mong. Tình đạo Phật tự lòng mình khởi, khởi rộng ngoài ranh giới bản thân. Tình cứu thế, tình độ dân, tức đồng tình của Phật thần muôn phương. Tình đạo Phật là đường cứu mang, khá nói theo cho nạn tay qua. Khách trần ở cõi ta bà, do con đường ấy về nhà Như Lai. Tình đạo Phật chẳng sai lời nguyện, nguyện độ đời khỏi bên mê tân. Muốn ra khỏi kiếp hồng trần, nên theo tình Phật xa lần tình ma. Tình đạo Phật cứu ta cứu kẻ, cứu người ta san sẻ tình thương. Giúp nhau cùng sống cùng nương, ấy là tình Phật chủ trương trong đời. Tình đạo Phật nơi nơi ráng tạo, cho người người ở thảo ăn ngay. Đường trần bớt đoạn cấn gai, lòng người cũng bớt chúa cai với người. Tình đạo Phật cho vui cho âm, cho lòng thanh cho tâm thân an. Thật tình nhân thiện hoàn toàn, người đời xin chớ nghi nan trong lòng. Tình đạo Phật thật trong thật sáng, làm tiêu tan tâm trạng tối đen. Khuyên người ráng tập cho quen, để đời sống khỏi hư hèn tối tâm. Tình đạo Phật không lầm chớ ngày, nên tu theo cho đại giác khai. Không riêng mình khỏi đỏ đài, mà còn cứu kẻ ra ngoài lao lung. Tình đạo Phật thủy chung vẫn tốt, tốt lành trong lòng cốt tự nhiên. Thật tình tốt đẹp thiêng liêng, khuyên người đời ráng tự chuyến cho thành.
tịnh đạo Phật lập tập tành thì quy, tập theo tình ma quỷ bất tường. Tập tình Phật được an khương, tập tình ma quỷ gặp đường khốn nguy. Tình đạo Phật nên trì chí mạnh, sẽ nhẹ đi mọi cánh oán thù. Cuộc đời cũng bớt âm u, ấy là hiệu quả sự tu nhãn tiền. Tình đạo Phật nối liền chớ đoạn, khó làm bao cũng ráng người ơi. Nên kêu rộng khắp trong đời, cho muôn người chỉ một lời từ bi. Tình đạo Phật phát huy ra được, vàng chất cao cả thước khó mua. Thật không phải chuyện nói đùa, khuyên trong ba tinh ráng đua nhau làm. Tình đạo Phật khiến phàm qua thanh, đổi loạn ly ra cảnh thanh bình. Rất công hiệu rất màu linh, muôn người nhất trí thực hành càng mau. Tình đạo Phật nên trao nhiều ít, nếu bỏ qua đời mịt mù thêm. Muốn đời báo táp mau êm, thì tình đạo Phật nên đem ra dùng. Tình đạo Phật ráng cùng nhau có, ngục trần gian sẽ bỏ trống không. Diêm vương cũng khỏi bận lòng, trên đời ai cũng tốt đồng như ai. Tình đạo Phật rộng dài càng phước, phước cho dân cho nước cho mình. Không như những thứ phàm tình, hay gây quả nước quả mình quả dân. Tình đạo Phật xa gần ráng gọi, đồng dựng xây xã hội nhân từ. Không riêng lạc nghiệp an cư, mà còn được tỏ chân như tâm tình. Tình đạo Phật nên tin cao cả, tin rồi nên đem giả tu theo. Trọn đời tình Phật gắn keo, những loài quỷ sứ hết theo bắt hồn. Tình đạo Phật trường tồn bất thất, chúng sanh còn đạo Phật còn luôn. Chừng nào mê khổ cạn nguồn, thì tình đạo Phật giải tuồng mới xong. Tình đạo Phật rất mong mãn nguyện, nguyện ấy không riêng chuyện của mình, mà là nguyện độ chúng sinh, không còn ai bị cực hình thế gian. Tình đạo Phật không toán diệt quỷ, lợi cho đời chẳng hại cho đời. Người trong thế giới này ơi, mau nên lo rộng mở nơi Phật tình. Tình đạo Phật giúp mình đáng sống, sống đã không hành động lỗi lầm, mà còn sống có nhân tâm, sống non nước cậy sống dân chúng nhờ. Tình đạo Phật ban sơ khó tập, nhưng tập ngày một chút sẽ nên. Việc chi nên cũng nhớ bền, khuyên người tu Phật ráng kiên cố lòng. Tình đạo Phật nếu không ai bỏ, cõi ta bà đau khổ hết lâu. Gốc mê cũng chẳng ăn sâu, người nào cũng được hưởng câu thanh nhàn. Tình đạo Phật giúp an lạc nhất, người đời nên đánh thức cho mau. Mối tình đạo Phật đồng trao, hận nào cũng hết, khổ nào cũng tiêu. Tình đạo Phật bao nhiêu cũng tốt, càng nhiều càng sáng suốt cuộc đời. Người trong cõi tạm này ơi, khối tình
đạo Phật ráng bồi thêm cao, tình đạo Phật dù sao chớ phù. Hãy để tâm hấp thụ ít nhiều, nhiều tình Phật kiếp mau tiêu siêu qua cõi Phật hết điều trầm luân. Tình đạo Phật đỡ nâng sanh chung, thời đại nào thấy cũng rất cần, càng cần những lúc khổ dân, càng cần khi kẻ mê tấn còn nhiều. Tình đạo Phật ráng yêu ráng chuộng, giúp cho nhau không uổng kiếp đời. Chẳng làm thế giới ngột hơi, cũng không tạo chuyện khổ người nọ kia. Tình đạo Phật là chìa giải khổ, khổ muốn lìa phải có Phật tình. Phật tình nên tự tâm sinh, mới là chi chân chi minh chi thành. Tình đạo Phật thi hành ra được, được phước to hơn phước tưởng xuông. Khá đem tình Phật hành luôn, cho đời mau cạn hết nguồn khổ đau. Tình đạo Phật khuyên nhau ráng mở, mở được tình Phật ở trong tâm. Làm theo hạnh Phật Quán Âm, ai nghe đau khổ thì tầm cứu ra. Tình đạo Phật hải hà vô lượng, thiện làm không phải tưởng suông đâu. Thực hành đúng lý cao sâu, từ bi như thế nhiễm màu cho dân. Tình đạo Phật tình chân thiện sự, phước lợi đời chẳng biến nhát lòng. Tu gồm cả đức lẫn công, tu cho thế giới đại đồng quảng minh. Tình đạo Phật đem mình cứu thế, thương người như tình mẹ với con. Cứu nhau chẳng quản mất còn, thức tình chung thủy sắc son với người. Tình đạo Phật rất vui rất đẹp, chẳng hại nhau chẳng biết lừa nhau. Thương yêu giúp đỡ dồi dào sống, không riêng sống tu nào riêng tu. Tình đạo Phật để lưu đời tôi, cuộc thế càng thêm rối nhiều hơn. Nhiều người báo ít người nhân, mạnh ăn hiếp yếu không ơn nghĩa gì. Tình đạo Phật rộng suy rộng độ, ở ngày nay như ở ngày mới. Không làm việc để hận đời, cũng không gây nghiệp luân hồi cho thân. Tình đạo Phật lấy ân đáp oan, cho hòa người cho nạn ách tiêu. Tuy là kẻ ác không chịu, nhưng phương tiện cứu khỏi điều ác gian. Tình đạo Phật nhiều càng thêm tốt, lòng muốn người như một từ bi. Đời lần lượt đến gian nguy, vui tươi hạnh phúc có chi sánh bằng. Tình đạo Phật nên tăng chớ giảm, để cho người biết cảm lẫn nhau. Ác đem diệt thiện thế giàu, cho đời sống bớt những màu tang thương. Tình đạo Phật nên dương vấn nặng, nặng Phật tình sẽ chẳng đọa thân. Muốn thân ra khỏi biển trần, thì tình đạo Phật rất cần mở ra. Tình đạo Phật cứu ta bà khổ, khổ được qua nhờ có Phật tình. Phật tình vì pháp hy sinh, Phật tình vì độ người thành phải tu. Tình đạo Phật, Phật trí ngu bất chấp, trí hay ngu quyết tập cũng nên. Đài sen muốn được bước lên, nữ nam lão âu chớ quên Phật tình. Tình đạo Phật cứu mình chắc chắn, và đổ người cũng chẳng gì hơn. Muốn cho giải kiếp phàm nhân, lấy tình đạo Phật làm chân đưa người.
tình đạo Phật vẫn tình đạo Phật. Xưa như nay chỉ một mà thôi, đời không có thể nào bôi, vì tình ấy rất tuyệt vời chánh minh. Tình đạo Phật ráng gìn ráng có, tánh mê si sẽ tỏ ngộ ra. Nghiệp oan khổ cũng lần qua, cảnh phiền não cũng sẽ là hết đi. Tình đạo Phật diệu ý diệu dược, vạn bệnh đời sẽ được trị lành, trị tâm và trị thân sanh. Nhiệm màu ấy có thinh danh nào bì, tình đạo Phật duy trì chớ lãng. Lãng lơ nhiều khổ nạn thêm nhiều, mối tình đạo Phật ráng kêu kêu, cho ba tánh đồng theo một đàn. Tình đạo Phật kêu vang mãi mãi, kêu chừng nào nhân loại đồng tình. Người đều toàn thiện toàn minh, lấp sông biển khổ mới đành trong tâm. Lời kẻ ở xa xăm gợi nhân, gọi là quà đạo tặng cho nhau. Mở xem rồi kha nếm vào, cho quà đạo nở cho màu đạo tươi. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát Ma Ha Tát. Tình đạo Phật chiếm lòng quyết sâu, không để thân câm cố hồng trần. Tự làm chủ khẩu ý thân, không cho tham ác ngu đần sanh ra. Tình đạo Phật giúp ta thành Phật, người tu nên bồi đắp cho cao. Lấp bằng hố thẩm trần lao, và khai đại lộ tiến vào Như Lai. Tình đạo Phật muốn ai cũng Phật, tin rằng ai tu được cũng thành Phật. Xưa thì cũng chúng sanh giác được là danh Phật Đà. Tình đạo Phật nhà nhà nên tập, mấy không khí vui tràn ngập gia đình. Cũng làm sáng tỏ nhân sinh được thông, lúc sống được minh lúc tàn. Tình đạo Phật phá tan ngã chấp, chẳng trước tâm không sắc sắc không. Từ bi hỷ xả một lòng, dùng thuyền bát nhã đục sống cứu đời. Tình đạo Phật không rời gốc đào, lấy nhân từ hiếu thảo dung bồi. Khó làm mấy cũng không thôi, cố dung bồi mãi đến hồi trái bông. Tình đạo Phật có trồng có hương, khuyên người đời tin tưởng chắc đi. Giữ lòng chân chánh tu trì, đạo màu sẽ được đáp mi lòng mình. Tình đạo Phật tự bình tâm loạn, sông chánh chân phán đoán chánh chân. Một lòng lấp mạng tu thân mình, cùng người quyết nghiệp trần dẹp xong. Tình đạo Phật lấy lòng thấy Phật, không phải riêng lấy mắt hữu vi. Lấy lòng để thấy từ bi, lấy lòng để có tương tri với lòng. Tình đạo Phật đời thông đạo cảm, chớn khuyên tìm giả tạm khuyên xa. Gây tình thân khắp người ta, mở đường tính đổ giữa nhà muôn dân. Tình đạo Phật mượn thân lập đạo, không vì thân để tạo lỗi lầm.
đạo siêu thân vốn là mầm thân, là thuyền để biển trần lướt qua. Tình đạo Phật cho là thân già, nhưng mà không hành hạ sát thân. Nên hư do ở tâm thần, chứ thân xác chỉ là phần tay sai. Tình đạo Phật biết ai cũng chết, tuy nhiên không khinh miệt một ai. Cố làm ai cũng sống dai, chỉ cho người cách khỏi đại trần gian. Tình đạo Phật đời càng thấy mong, càng thương đời càng đóng từ tâm. Quyết làm hết kiếp u trầm, hết đem thân sống làm mầm tội nhớ. Tình đạo Phật không chờ chết đến, không chết vì những chuyện bất lành. Tìm không chết lúc còn sanh, lửa làm những việc chết thanh nhãn hồn. Tình đạo Phật rất tôn kính Phật, kính Phật bao thì giúp người bao. Giúp người là giết đạo màu, giết người không giúp Phật nào chứng cho. Tình đạo Phật muốn to đạo hòa, sự đổ đời lòng giá phải to. Đổ đời sống được ấm no, đổ đời tâm được đổi cho hiện lành. Tình đạo Phật đạo hành khắp châu, tu tự do tế độ tự do. Đáng lo thì cứ việc lo, đáng làm thì cứ làm cho công thành. Tình đạo Phật chẳng ganh phú quý, không buồn rầu khi gặp nghèo nàn. Bận cùng hay việc giàu sang, chẳng làm cho chí mình toan đổi dời. Tình đạo Phật muốn đời toàn thiên, không muốn ai có chuyện bất lành. Muốn người cùng giúp sống sanh, muốn người cùng giải sâu thành thế gian. Tình đạo Phật trước bàn tam bảo, không nguyện cầu đắc đạo riêng thân, mà cầu cho khắp muôn dân sống tai nạn khỏi thoát thần thức siêu. Tình đạo Phật chẳng chịu tánh ác, tánh ác sanh tìm cách diệt ngay. Ác không những hại mình đây, mà còn khiến kẻ ác khác lấy chịu sầu. Tình đạo Phật có đâu riêng phước, thường muốn người cùng được phước chung. Không bao giờ nỡ hành hung, cũng không hề muốn thung dung một mình. Tình đạo Phật khi sanh y quay, biết mình chưa khỏi cái mê si. Mê si nếu chẳng diệt đi, thì là trí huệ làm gì sanh ra. Tình đạo Phật khiến ma theo Phật, không để ma diều dắt Phật theo. Tánh ma là mối nguy nghèo, dứt đi không để cho đeo theo mình. Tình đạo Phật nhờ tin nhân hòa, sự ác gian tất cả đều chừa. Viết lành cố gắng sớm trưa, niệm tà chẳng để dây dưa trong lòng. Tình đạo Phật tâm không bỏ luôn, cũng không cho phí uổng thời gian.
ruộng lòng hôm sớm lo toan để cho khi đến mùa màng nở bông. Tình đau Phật qua sống mê khổ, không phải dùng thuyền gỗ thế gian mà dùng chiếc bát nhã thuyền thiếu thuyền bát nhã khó sang tới bờ. Tình đau Phật phụng thờ Đức Phật, chẳng phải cầu lợi lộc công danh, chỉ cầu khỏi nghiệp tử sanh và cầu học cây gương lành đại bi. Tình đau Phật quy y với Phật, nhưng tu hành đạo đức với người, lấy lời Phật dạy tốt tươi đem ra đối xử với người trần gian. Tình đạo Phật ngoài bàn thờ Phật, còn đem thờ trong thất lòng mình. Đi đâu hạnh Phật cũng dình, ở đâu lời Phật cung tin lo làm. Tình đạo Phật thân phàm chẳng liên, mượn phàm thân để tiện người đời. Khi đưa khách được tới nơi, lúc nào cũng sẵn sàng rời phàm thân. Tình đạo Phật thoát trần là cõi, từ bi là đường lối phải đi. Thoát trần là mà thiếu từ bi, thì trần ấy chẳng thể gì thoát ra. Tình đạo Phật phải là đái đồ, thân thích hay hềm ố cũng thương. Tùy người đổ có nhiều phương, phương nào cũng dẫn về đường từ bi. Tình đạo Phật chẳng gì hơn Phật, hạnh Phật làm và đức Phật cao. Làm như Phật hết khổ lao, thân tuy ở thế hồn vào Tây Phương. Tình đạo Phật khó lường sức rộng, rộng thương đời rộng công hiến đời. Ngày nào còn mấy tất hơi, còn làm sáng suốt thành thơi cho người. Tình đạo Phật cho đời thanh tịnh, thanh tịnh luôn ngoại cảnh nội tâm. Tâm thanh tịnh Phật lai tầm, cảnh thanh tịnh niết bàn nằm thế gian. Tình đạo Phật ngày càng kêu mày, kêu cho người trở lại đường lành. Đổi đời ô trượt ra thanh sông, không để mất tâm linh con người. Tình đạo Phật cho tươi giống Phật, giống Phật không để mục trong đời. Đời càng bùng trinh tanh hôi, càng làm giống Phật đâm chồi thêm cao. Tình đau Phật người đau biết xót, người khổ không để mắt lạnh lùng. Theo đường chư Phật đã dùng, càng tu càng phải sống chung với đời. Tình đạo Phật muốn người tu cả, muốn ai tu Phật qua cũng thành. Vì lòng muốn độ chúng sanh nên cần gần gũi xung quanh mọi người. Tình đạo Phật lấy vui thay khổ, đem niết bàn thay chỗ tự sanh. Đó là tất cả tâm thành, đó là mục đích việc lành việc tu. Tình đạo Phật hòa thu nhỏ lại, đem phước làm quảng đại thêm ra. Ráng tu với khắp người ta, không tu với Phật
trên tòa làm chi. Tình đạo Phật càng ghi nhớ Phật, càng tăng thêm công việc giúp người. Giúp người cùng sống cùng vui, giúp người cùng thoát đời phàm gian. Tình đạo Phật sắc gan giam di, đời khó làm cho chi mẹ khờn. Quyết lòng tu vẹn tư ân, nguyện hành bát chánh đạo phần cho sống. Tình đạo Phật soi lòng chẳng ngớt, soi lòng cho thâu tốt Phật đài, soi cho thấy tánh bổn lai, soi cho tan hết gốc mây hồng trần. Tình đạo Phật cả thân tâm đạo, đạo không cầu phước bao thế gian, chỉ cầu chứng quả niết bàn. Ngoài dòng sanh tử khổ nan trần ai, tình đạo Phật tâm khai đạo ngộ, tự do trên con lộ tự sanh. Muốn đi ai chẳng cấm mình, muốn về cũng khỏi phải trình với ai. Tình đạo Phật tự sai tự tình, ngoại vật đều là cảnh phủ thôi. Tự mình phải biết tính hội thì cơn ác mộng trong người mới tan. Tình đạo Phật muốn ngàn trở đau, sự vật nào cũng giáo được mình. Quán tu đến lúc tinh minh, làng mây tiếng sống đều sinh bổ đề. Tình đạo Phật trầm quê cõi Phật, nhưng bón dung phân nước tại trần. Quê tươi hoặc heo nửa chừng, gió tâm động tình gió thân giữ lành. Tình đạo Phật tu hành công đức, công đức không tự đắc tự cao. Tâm không vị ngã điều nào, vui đem công đức hiến vào chúng sanh. Tình đạo Phật không đành ích kỷ, sống cho người đạo lý cho người. Những điều màu nhiệm tốt tươi không riêng mình, hưởng cho người hưởng chung. Tình đạo Phật sống dùng tánh Phật, không dùng tâm phàm tục cho đời. Cho đời Phật tánh là vui, cho đời phàm tánh là đời buồn đau. Tình đạo Phật máu đầu biết tiết, không muốn ai nợ giết hại ai. Muốn người cùng sống lâu dài, muốn người cùng được mỗi ngày bình an. Tình đạo Phật thế gian thương cả, thương thế gian tạm giả như nhau. Tạm gây thêm tạm nở nào, biết đời là tạm nên giao lòng thương. Tình đạo Phật thiện lương xử thế, giải hòa nhau tương tế lẫn nhau. Cho nhau lời lẽ ngọt ngào, cho nhau công việc thánh cao êm đềm. Tình đạo Phật khuyên tìm phúc lạc, không khuyên người kiếm cách khốn nạn. Khuyên cùng giúp được sống an, khuyên cùng giúp mở thông đàn siêu sanh. Tình đạo Phật muốn lành khắp chung, muôn thế gian đâu cũng được vui. Muốn đem phước huệ cho người, muốn tan đau khổ cho đời mà tu. Tình đạo Phật tu chú đáo phần, tu không làm nhớ bẩn đạo màu.
tu không riêng của mình đâu, mà tu của khắp hoàn cầu chúng sanh. Tình đạo Phật mình lành chưa toại, muốn cho người lành giới mới ân phước. Không muốn có riêng thân, mà là muốn phước toàn dân cho đồng. Tình đạo Phật trong lòng hướng Phật, ngoài nhắm vào hạnh phúc cho người. Cho người hết khổ được vui, vui đời hiện tại, vui đời vị lai. Tình đạo Phật diêm đài lấp ngò, quyết khai thông Phật lộ cho đời. Từ bi chẳng phải nói chơi, mà từ bi thật hành nơi hồng trần. Tình đạo Phật muốn dân đều tin, trong cõi mê mà tánh không mê. Phật gia biết kiếm đường về tự thân, biết phát bồ đề chân tâm. Tình đạo Phật muôn năm chẳng lạc, vẫn đầy lòng tự giác giác tha. Tự tìm tâm Phật cho ra, chỉ tâm Phật để người ta cùng tìm. Tình đạo Phật trang nghiêm tử phần, luôn tưởng mình trước cảnh Phật đài. Trong lòng chẳng dám tà tay, ngôn hành chẳng dám để trây chúa đời. Tình đạo Phật thời thời nhớ Phật, nhớ Phật bao đạo đức dình bao. Tánh lành chẳng ngớt dồi trao, việc lành chẳng ngớt giúp vào thập phương. Tình đạo Phật bình thường dẫn đạo, lúc nguy cơ cũng hảo tâm tu. Đạo tâm chẳng để mờ lu, thời bình thời loạn dẫn tu đồng đều. Tình đạo Phật cứ kêu theo Phật, người nghe hay không mặc ý người. Con đường Phật pháp tốt tươi, cố kêu cho khắp người đời cùng đi. Tình đạo Phật hàng vi vẫn Phật, được giàu sang đạo pháp càng lo. Lo tu phước đức thêm to, lo thân giải thoát kịp đò âm dương. Tình đạo Phật lòng thương tuy rộng, nhưng mà không cảm động điều tà. Giết mình hay giết người ta đều tà, chẳng chứa lẽ tà không theo. Tình đạo Phật lành gieo giữ bò, giữ lỡ gieo rồi cố nhổ đi. Lành gieo bất luận thời kỳ, giữ trừ bỏ chẳng kể chi ngày giờ. Tình đạo Phật quyền cơ tinh co, nhưng mỗi manh sự đó tại lòng. Tâm thanh quyền bí được thông, tâm ô trượt tức khó trong cơ màu. Tình đạo Phật tu đâu cũng được, vì sự tu ấy thuộc trong tâm. Ở đâu cũng niệm Phật thầm, làm chi đạo đức cũng chấm nơi lòng. Tình đạo Phật bình sông lục tặc, để cửa nhà khỏi gác khỏi canh. Đi đâu cũng khỏi bận tình, muốn làm gì cũng tùy mình tự do. Tình đạo Phật tu cho tận thiền, tu cho không còn chuyện mê lầm. Tu cho tỏ ngộ chân tâm, tu cho tam thế Phật tầm chứng minh. Tình đạo Phật tâm mình ngó lại, thế suốt qua các cái vọng trần. Tự mình gán lọc lấy thân lọc
cho tâm phát thật trong ngần như gương. Tình đạo Phật thấy sương buổi sáng, nghĩ đến điều thiền quán trong lòng. Sương tan do ánh trời nồng, mê tan giống hết do công quán thiền. Tình đạo Phật nhẫn kiên bất bạc, quyết chí tu cho đạt đạo màu. Tu cho thấy Phật ở đâu, tu cho hết lớp dạy ngu trong lòng. Tình đạo Phật muốn thông tất cả, các ngăn che trong giả đều thông. Thông sự có, thông sự không, thông tâm hữu lậu, thông lòng vô minh. Tình đạo Phật xem kinh xét tánh, kinh giải sao tánh hạnh mình sao. Lấy tâm mình để đó vào tự rèn luyện, những điều nào chưa xong tình đạo Phật. Ngược không trở lại, xuôi cũng không để mái chèo ngơ. Quyết đi cho đến bến bờ, trước kia như thể bây giờ một tâm. Tình đạo Phật chẳng năm bãi y, mọi người đều nhất trí toan lo. Lạc ban là chốn hẹn hò, không mưu những việc ngao co phàm phu. Tình đạo Phật chẳng thu hẹp chi, chi mở to vạn lý thiên sơn. Chỉ cho mình với cho nhân, chỉ đem cực lạc thay trần khổ lao. Tình đạo Phật có đâu bó rò, dễ cũng tu mà khó cũng hành. Tu cho địa ngục tan tành, há hành cho ba tinh với mình đồng siêu. Tình đạo Phật như điều Phật khuyên, vì chúng sanh mà hiến pháp màu. Khi quyền khi thật bất câu, giải mê người được là đầu mục tiêu. Tình đạo Phật dắt dìu hai mặt, tinh thần vui vật chất cũng vui. Lạc nhàn kiếp sống con người, định an thần thức khi đời mạng chung. Tình đạo Phật tạo khung cảnh thiền, cho thế gian câu chuyện điều hòa. Khiến cho thiện tánh người ta, khiến cho việc nước việc nhà thiện luôn. Tình đạo Phật là nguồn sống đẹp, sống giữa nhau không hẹp lưỡng lòng. Sống không ăn ở bất công, sống không sát hại cũng không gian tà. Tình đạo Phật người ta cùng sống, cùng giúp nhau cùng đóng từ tâm. Cùng nâng đỡ lúc thăng trầm, cùng xây cuộc sống trên mầm đại bi. Tình đạo Phật bất di bất dịch, siêu vô cùng hữu ích vô cùng. Giúp người giải kiếp lao lung, dạch con đường hạnh phúc chung cho đời. Tình đạo Phật tu nơi tâm trí, đạo hành nơi luân lý gần xa. Tu cho tâm tánh sáng ra, đạo hành cho khắp người ta an lành. Tình đạo Phật xét mình đố kè, mình không vui người sẽ không vui. Lấy lương tâm sống với người, thì ai cũng có thể ngồi chung nhau. Tình đạo Phật thân giao đại chung, ai cũng thương ai cũng dắt dìu. Khuyên tu cho nghiệp mê tiêu, khuyên làm nhân đức để siêu thân phàm.
Tình đạo Phật nữ nam có thể, nhưng mà khai hay bế tại người. Khai thì sông phúc thác vui, bế thì sông khổ thác chuối a tỳ. Tình đạo Phật người gì cũng được, thật tâm tu Phật rước như nhau. Quý quyền như hạng bần cần lao, được về Phật trước hay sao tại lòng. Tình đạo Phật tình đồng đẳng cả, đạo vô biên Phật quả vô biên. Do lòng mà được thánh tiền, thánh tiền không phải tại hèn hay sang. Tình đạo Phật bằng hàng vẫn được, phú quý càng tu phước tiện hơn. Bần hay phu cũng là nhân, là nhân ai cũng có chân tâm màu. Tình đạo Phật người đâu phân cách, chỉ nhắm vào tâm giác hay mê. Giác mê là đại vấn đề, còn ai thì cũng phải nê sát phàm. Tình đạo Phật chẳng làm ai khổ, khổ của ai cũng đổ cho qua. Đó là tâm chi Thích Ca độ tiêu mê khổ ta bà chúng sanh. Tình đạo Phật không ranh không giới, vạn thế không mất mối tình này. Nếu người nào được liên dây, tức là người ấy cũng ngoài giới ranh. Tình đạo Phật tự thanh tịnh ý, tịnh ý mình rõ lý sự người. Gương trong vật có thể soi tâm thanh, người có thể coi tận lòng. Tình đạo Phật rất mong thịnh vượng, để cho đời được hưởng vui tươi. Nếu tình đạo Phật ít người cõi đời, là khổ khiến đời khổ thêm. Tình đạo Phật bỏ êm đời tối, khơi lên cho xã hội sáng ra. Khơi tình đạo Phật hiền hòa, khơi tình của thứ quỷ ma hung tàn. Tình đạo Phật khá toan sớm mở, để quả đời sớm gỡ cho xuông. Cứu nhau khỏi cảnh đau buồn, và cho nhau có con đường giảng sanh. Tình đạo Phật ráng dành giúp được, tội sẽ tiêu và phước sẽ tăng. Phước tăng biển khổ sẽ bằng lấp, bằng biển khổ là thắng Phật đài. Tình đạo Phật mỗi ngày ráng tập, tập đến khi nào thật Phật tình. Từ bi trong tánh tự sanh, ngày này chưa Phật với mình không xa. Tình đạo Phật trẻ già được cả, nên trao dồi chứ khá bỏ qua. Nếu người muôn khỏi đỏ xa, mầm không tình đạo Phật là khó mong. Tình đạo Phật tự lòng mình khơi, khởi rộng ngoài ranh giới bản thân. Tình cứu thế, tình độ dân, tức đồng tình của Phật thần muôn phương. Tình đạo Phật là đường cứu mạng, khá nói theo cho nạn tai qua. Khách trần ở cõi ta bà, do con đường ấy về nhà Như Lai. Tình đạo Phật chẳng sai lời nguyện, nguyện độ đời khỏi bên mê tân. Muốn ra khỏi kiếp hồng trần, nên theo tình Phật xa lần tình ma. Tình đạo Phật
cứu ta cứu kẻ, cứu người ta san sẻ tình thương. Giúp nhau cùng sống cùng nương, ấy là tình Phật chủ trương trong đời. Tình đạo Phật nơi nơi ráng tạo, cho người người ở thảo ăn ngay. Đường trần bớt đoạn cấn gai, lòng người cũng bớt chúa cai với người. Tình đạo Phật cho vui cho âm, cho lòng thanh cho tâm thân an. Thật tình nhân thiện hoàn toàn, người đời xin chớ nghi nan trong lòng. Tình đạo Phật thật trong thật sáng, làm tiêu tan tâm trạng tối đen. Khuyên người ráng tập cho quen, để đời sống khỏi hư hèn tối tâm. Tình đạo Phật không lầm chớ ngày, nên tu theo cho đại giác khai. Không riêng mình khỏi đọa đài, mà còn cứu kẻ ra ngoài lao lung. Tình đạo Phật thủy chung vẫn tốt, tốt lành trong lòng cốt tự nhiên. Thật tình tốt đẹp thiêng liêng, khuyên người đời ráng tự chuyến cho thành. Tình đạo Phật lập tập tành thì quy, tập theo tình ma quỷ bất tường. Tập tình Phật được an khương, tập tình ma quỷ gặp đường khốn nguy. Tình đạo Phật nên trì chí mình, sẽ nhẹ đi mỗi cánh oán thù. Cuộc đời cũng bớt âm u, ấy là hiệu quả sự tu nhãn tiền. Tình đạo Phật nối liền chớ đoạn, khó làm bao cũng ráng người ơi. Nên kêu rộng khắp trong đời, cho muôn người chỉ một lời từ bi. Tình đạo Phật phát huy ra được, vàng chất cao cả thước khó mua. Thật không phải chuyện nói đùa, khuyên trong ba tinh ráng đua nhau làm. Tình đạo Phật khiến phàm qua thanh, đổi loạn lý ra cảnh thanh bình. Rất công hiệu rất màu linh, muôn người nhất trí thực hành càng mau. Tình đạo Phật nên trao nhiều ít, nếu bỏ qua đời mịt mù thêm. Muốn đời báo táp mau êm, thì tình đạo Phật nên đem ra dùng. Tình đạo Phật ráng cùng nhau có, ngục trần gian sẽ bỏ trống không. Diêm vương cũng khỏi bận lòng, trên đời ai cũng tốt đồng như ai. Tình đạo Phật rộng dài càng phước, phước cho dân cho nước cho mình. Không như những thứ phàm tình, hay gây quả nước quả mình quả dân. Tình đạo Phật xa gần ráng gọi, đồng dựng xây xã hội nhân từ. Không riêng lạc nghiệp an cư, mà còn được tỏ chân như tâm tình. Tình đạo Phật nên tin cao cả, tin rồi nên đem giả tu theo. Trọn đời tình Phật gắn keo, những loài quỷ sứ hết theo bắt hồn. Tình đạo Phật trường tồn bất thất, chúng sanh còn đạo Phật còn luôn. Chừng nào mê khổ cạn nguồn, thì tình đạo Phật giai tuồng mới xong. Tình đạo Phật rất mong mãn nguyện, nguyện ấy không riêng chuyện của mình, mà là nguyện độ chúng sinh. Không còn ai bị cực
hình thế gian. Tình đạo Phật không toán việc quay, lợi cho đời chẳng hại cho đời. Người trong thế giới này ơi, mau nên lo rộng mở nơi Phật tình. Tình đạo Phật giúp mình đang sống, sống đã không hành động lỗi lầm, mà còn sống có nhân tâm, sống non nước cậy, sống dân chúng nhờ. Tình đạo Phật ban sơ khó tập, nhưng tập ngày một chút sẽ nên. Việc chi nên cũng nhớ bền khuyên, người tu Phật ráng kiên cố lòng. Tình đạo Phật nếu không ai bỏ, cõi ta bà đau khổ hết lâu, gốc mê cũng chẳng ăn sâu, người nào cũng được hưởng câu thanh nhàn. Tình đạo Phật giúp an lạc nhất, người đời nên đánh thức cho mau. Mối tình đạo Phật đồng trao, hận nào cũng hết, khổ nào cũng tiêu. Tình đạo Phật bao nhiêu cũng tốt, càng nhiều càng sáng suốt cuộc đời. Người trong cõi tạm này ơi, khối tình đạo Phật ráng bồi thêm cao. Tình đạo Phật dù sao chớ phụ, hãy để tâm hấp thụ ít nhiều. Nhiều tình Phật kiếp mau tiêu, siêu qua cõi Phật hết điều trầm luân. Tình đạo Phật đỡ nâng sanh chung, thời đại nào thấy cũng rất cần. Càng cần những lúc khổ dân, càng cần khi kẻ mê tấn còn nhiều. Tình đạo Phật ráng yêu ráng chuộng, giúp cho nhau không uổng kiếp đời. Chẳng làm thế giới ngột hơi, cũng không tạo chuyện khổ người nọ kia. Tình đạo Phật là chìa giải khổ, khổ muốn lìa phải có Phật tình. Phật tình nên tự tâm sinh, mới là chi chánh chi minh chi thành. Tình đạo Phật thi hành ra được, được phước to hơn phước tưởng xuông. Khá đem tình Phật hành luôn, cho đời mau cạn hết nguồn khổ đau. Tình đạo Phật khuyên nhau ráng mở, mở được tình Phật ở trong tâm. Làm theo hạnh Phật Quán Âm, ai nghe đau khổ thì tầm cứu ra. Tình đạo Phật hải hà vô lượng, thiện làm không phải tưởng suông đâu. Thực hành đúng lý cao sâu, từ bi như thế nhiễm màu cho dân. Tình đạo Phật tình chân thiện sự, phước lợi đời chẳng biến nhát lòng. Tu gồm cả đức lẫn công, tu cho thế giới đại đồng quảng minh. Tình đạo Phật đem mình cứu thế, thương người như tình mẹ với con. Cứu nhau chẳng quản mất còn, thật tình chung thủy sắc son với người. Tình đạo Phật rất vui rất đẹp, chẳng hại nhau chẳng biết lừa nhau. Thương yêu giúp đỡ dồi dào, sống không riêng sống, tu nào riêng tu. Tình đạo Phật để lưu đời tôi, cuộc thế càng thêm rối nhiều hơn. Nhiều người báo ít người nhân, mạnh ăn hiếp yếu không ơn nghĩa gì. Tình đạo Phật rộng suy rộng độ, ở ngày nay như ở ngày mới. Không làm việc để hận đời, cũng không gây nghiệp luân hồi cho thân. Tình đạo Phật lấy ân đáp oan, cho hòa người cho nạn ách tiêu. Tuy là kẻ ác không chịu, nhưng phương tiện cứu khỏi điều ác gian.
Tình đạo Phật nhiều càng thêm tốt, lòng muốn người như một từ bi. Đời lần lượt đến gian nguy, vui tươi hạnh phúc có chi sánh bằng. Tình đạo Phật nên tăng chớ giảm, để cho người biết cảm lẫn nhau. Ác đem diệt thiện thế giàu, cho đời sống bớt những màu tang thương. Tình đạo Phật nên vương vấn nặng, nặng Phật tình sẽ chẳng đọa thân. Muốn thân ra khỏi biển trần, thì tình đạo Phật rất cần mở ra. Tình đạo Phật cứu ta bà khổ, khổ được qua nhờ có Phật tình. Phật tình vì pháp hy sinh, Phật tình vì độ người thành phải tu. Tình đạo Phật, Phật trí ngu bất chấp, mi trí hay ngu quyết tập cũng nên. Đài sen muốn được bước lên, nữ nam lão âu chớ quên Phật tình. Tình đạo Phật cứu mình chắc chắn, và đổ người cũng chẳng gì hơn. Muốn cho giải kiếp phàm nhân, lấy tình đạo Phật làm chân đưa người. Tình đạo Phật vẫn tình đạo Phật, xưa như nay chỉ một mà thôi. Đời không có thể nào bôi, vì tình ấy rất tuyệt vời chánh minh. Tình đạo Phật ráng gìn ráng co, tánh mê si sẽ tỏ ngộ ra. Nghiệp oan khổ cũng lần qua, cảnh phiền não cũng sẽ là hết đi. Tình đạo Phật diệu ý diệu dược, vạn bệnh đời sẽ được trị lành. Trị tâm và trị thân sanh nhiệm màu ấy, có thinh danh nào bì. Tình đạo Phật duy trì chớ lãng, lãng lơ nhiều khổ nạn thêm nhiều. Mối tình đạo Phật ráng kêu kêu, cho ba tánh đồng theo một đàn. Tình đạo Phật kêu vang mãi mãi, kêu chừng nào nhân loại đồng tình. Người đều toàn thiện toàn minh, lấp sông biển khổ mới đành trong tâm. Lời kẻ ở xa xăm gợi nhân, gọi là quà đạo tặng cho nhau. Mở xem rồi kha nếm vào, cho quà đạo nở cho màu đạo tươi. Nam mô Sám Văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn hội thượng Phật Bồ Tát Ma Ha Tát.